Vâng, chúng ta đang sống trong thời kỳ của thịt nhân tạo. Nói về thịt nhân tạo, nhiều người cứ tưởng đó là chuyện của mấy bộ phim khoa học viễn tưởng. Nhưng thực ra ý tưởng này đã lớn hơn chúng ta rất nhiều. Chúng ta hãy nhớ lại những năm 1930, mà thực ra không ai nhớ lại được mà phải đọc lại những năm 1930. Cái thời mà thế giới còn đang loay hoay với đủ thứ khủng hoảng, thì có một ông tên là ông Winston Churchill, vị thủ tướng lừng danh của nước Anh, đã có một câu phát ngôn xanh dờn. Ông bảo là tại sao chúng ta cứ phải làm cái việc ngớ ngẩn là nuôi nguyên một con gà, tốn bao nhiêu công chăm sóc, cám bã, cuối cùng chỉ để lấy một cái ức hay một cái cánh. Tại sao không nuôi riêng cái ức hay cái cánh đó trong một môi trường phù hợp? Lúc đó người ta bảo ông này có vấn đề, nhưng nhìn lại mới thấy tầm nhìn của các chính trị gia và những nhà khoa học đôi khi nó đi trước thời đại cả thế kỷ. Câu chuyện thực sự bắt đầu nóng lên vào những năm 1970. Đây là thời điểm mà thịt thực vật bắt đầu nhen nhóm. Nhưng thực sự, thời đó gọi là thịt cho sang thôi, chứ ăn nó chẳng khác gì một miếng bìa cát tông tẩm gia vị. Các nhà khoa học lúc ấy mới chỉ biết lấy protein đậu nành, cám lúa mì, trộn lại, ép đùn ra mấy cái hình dáng giống miếng thịt bò băm để đánh lừa thị giác. Kết quả là người ăn cảm thấy mình đang ăn đồ giả, còn kết cấu thì rất chán, chẳng có chút linh hồn nào của một miếng thịt thực sự. Nó chỉ đơn thuần là một giải pháp tình thế cho những người ăn chay hoặc trong bối cảnh thực phẩm khan hiếm. Nhưng chính những bước đi chập chững đầy thất bại đó lại là nền móng để chúng ta có được những bước đột phá kinh hoàng như bây giờ. Bước ngoặt thực sự, khoảnh khắc mà cả thế giới phải ngã ngửa, chính là một ngày đẹp trời vào năm 2013 tại London. Giáo sư Mark Post, một cái tên mà giới công nghệ thực phẩm coi như một vị thánh, đã trình làng miếng burger nuôi cấy tế bào đầu tiên. Các bạn biết giá của nó là bao nhiêu tiền không? 330.000 đô la Mỹ, vâng, hơn 8 tỷ đồng cho một miếng thịt băm nhỏ xíu. Và để có được miếng thịt đó thì người ta phải tốn biết bao nhiêu công sức trong phòng thí nghiệm nuôi từng tế bào một. Dù lúc đó người nếm thử bảo là nó hơi khô hay thiếu mỡ, nhưng nó đã chứng minh cho một điều cực kỳ quan trọng. Con người đã có thể tạo ra thịt mà không cần xử lý bất kỳ một con vật nào. Từ cái giá khoảng 8 tỷ đồng đó, công nghệ đã kéo xuống còn khoảng vài triệu đồng và chẳng mấy chốc nó sẽ rẻ như miếng thịt bò ngoài chợ mà các bạn vẫn hay mua. Đó không còn là viễn tưởng, đó là hiện thực đang gõ cửa từng nhà. Vậy thịt nhân tạo được tạo ra bằng cách nào và nó có mùi vị ra làm sao? Bây giờ hãy cùng đi sâu vào cái bếp của các nhà khoa học xem họ tạo ra thịt kiểu gì mà không cần lò mổ. Các bạn cứ hình dung như thế này cho dễ hiểu. Thay vì chúng ta nuôi một con bò từ lúc nó bé tí đến lúc nặng vài tạ, tốn mấy tháng trời, thì bây giờ người ta chỉ cần xin con bò một mẩu nhỏ thôi. Đó là phương pháp sinh thiết. Người ta lấy ra tế bào gốc từ mô cơ của một con bò khỏe mạnh. Con bò sau đó vẫn tung tăng gặm cỏ, chẳng hề hấn gì, coi như vừa đi hiến máu nhân đạo. Cái tế bào gốc đó này chính là hạt giống thần kỳ. Nó có khả năng phân chia vô hạn, 1 thành 2, 2 thành 4 và cứ thế nhân lên hàng tỷ lần. Sau khi đã có hạt giống, các nhà khoa học đưa chúng vào một cái chậu cực kỳ đặc biệt, gọi là bình phản ứng sinh học. Ở trong này, các tế bào được tận hưởng một chế độ chăm sóc còn hơn cả spa 5 sao. Chúng được bơi trong những dung dịch dinh dưỡng chứa đủ thứ hầm bà la nhằng, từ axit amin, vitamin, đường cho đến muối khoáng. Đây chính là môi trường mô phỏng lại dòng máu chảy trong cơ thể con vật. Các nhà khoa học phải kiểm soát cực kỳ gắt gao nhiệt độ, nồng độ oxy để lũ tế bào tưởng rằng chúng vẫn đang ở trong cơ thể con bò thật và cứ thế lớn nhanh như thổi. Sau vài tuần, từ một vài tế bào ban đầu, chúng ta đã có một khối lượng cơ bắp khổng lồ. Nhưng nếu chỉ có tế bào cơ thì ăn sẽ rất chán, nó sẽ khô khốc như thịt ức gà luộc quá lửa. Đây là lúc công nghệ chỉnh sửa gen và kỹ thuật mô nhảy vào cuộc để tạo nên linh hồn cho miếng thịt. Miếng thịt ngon phải có sự hòa quyện giữa thớ cơ dai dai và vân mỡ béo ngậy. Các nhà khoa học giờ đây có thể dùng công nghệ gọi là tạm hiểu như một cái kéo sinh học để cắt dán gen, điều chỉnh cho tế bào mỡ phát triển xen kẽ với tế bào cơ. Họ thậm chí còn tạo ra những khung bằng collagen hoặc các vật liệu sinh học để tế bào bám vào, phát triển theo đúng hình thù miếng bít tết hay là miếng lườn gà. Kết quả là chúng ta có một miếng thịt không chỉ giống về mặt cấu trúc hóa học mà còn giống cả về cảm giác khi nhai ở trong miệng. Đó thực sự là cuộc chơi của những phù thủy sinh học, nơi ranh giới giữa tự nhiên và nhân tạo gần như bị xóa nhòa. Nói về cái vị của thịt nhân tạo thì nó cũng rất là giống thịt thật. Tuy nhiên vị này lại sạch đến mức lạ lùng, hoàn toàn tinh khiết mà không hề có mùi ngái của chuồng trại hay mùi hôi đặc trưng của mỡ động vật truyền thống, tạo ra một trải nghiệm ẩm thực vừa quen thuộc nhưng cũng vừa mới mẻ và thanh tao hơn hẳn. Nhưng cái ngon của miếng thịt đâu chỉ nằm ở vị đó, nó còn nằm ở cảm giác nhai, thứ mà giới chuyên môn gọi là cấu trúc mô. Ở phân khúc thịt xay như burger hay xúc xích
thịt nhân tạo gần như đã đạt đến độ chín mùi khi mang lại sự hòa quyện tuyệt vời giữa các thớ cơ dai dai và những hạt mỡ béo ngậy tan chảy trong đầu lưỡi, khiến cho miếng thịt mọng nước và cực kỳ kích thích. Với những miếng bít tết nguyên khối thì thách thức lớn hơn một chút, vì các nhà khoa học đang phải dùng đến cả máy in 3D sinh học để sắp xếp từng lớp tế bào, sao cho khi bạn cắt, bạn vẫn thấy được độ giăng xé, độ đàn hồi của thớ thịt thật. Nhưng tại sao chúng ta lại phải khổ sở đầu tư hàng tỷ đô vào cái thứ thịt ở trong ống nghiệm này? Câu trả lời nằm ở một thực tế phũ phàng. Hành tinh của chúng ta đang không thở ra hơi vì ngành chăn nuôi truyền thống. Vâng, chính ngành chăn nuôi truyền thống. Ngành chăn nuôi hiện nay đang chiếm tới khoảng 14,5% tổng lượng khí thải nhà kính trên toàn cầu. Bạn nghe con số này có vẻ hơi nhỏ, nhưng thực tế nó còn khủng khiếp hơn cả khí thải của tất cả các loại xe ô tô, máy bay, tàu thủy trên thế giới cộng lại. Vấn đề không chỉ là khí thải mà còn là câu chuyện về tài nguyên. Để có được một miếng bít tết bò nặng khoảng 2 lạng ở trên đĩa, chúng ta phải tốn tới khoảng 15.000 lít nước. 15.000 lít nước đấy các bạn ạ, một con số kinh hoàng. Trong khi đó, hàng tỷ người trên thế giới vẫn đang thiếu nước sạch. Chưa kể, để có chỗ nuôi bò, người ta phải chặt phá biết bao nhiêu diện tích rừng, lá phổi xanh của trái đất. Chăn nuôi truyền thống đang ngốn đất, ngốn nước và thải ra một lượng phân bón, hóa chất khổng lồ làm ô nhiễm nguồn nước ngầm. Nếu chúng ta cứ tiếp tục ăn theo cách cũ, đến một ngày nào đó, trái đất sẽ chẳng còn chỗ cho con người vì đâu đâu cũng là trang trại chăn nuôi. Và đây chính là lúc thịt nhân tạo xuất hiện như một vị cứu tinh. Sản xuất thịt trong phòng thí nghiệm giúp chúng ta cắt giảm tới 90% lượng khí thải, tiết kiệm được 95% diện tích đất và khoảng 80 đến 90% lượng nước. Thay vì một trang trại rộng hàng ngàn hecta, chúng ta chỉ cần một tòa nhà với các bồn nuôi cấy hiện đại. Và bên cạnh đó, có một nỗi lo sợ thường trực khi người ta đi chợ, đó là thịt này có sạch hay không. Chúng ta ăn thịt, vô tình chúng ta nạp luôn cả kháng sinh vào người. Và đến khi chúng ta ốm thì thuốc thực sự chẳng còn tác dụng nữa. Thịt nhân tạo sẽ giải quyết triệt để bài toán nhức nhối này vì nó được nuôi cấy trong môi trường vô trùng tuyệt đối, nên chẳng có lý do gì để dùng đến một giọt kháng sinh nào cả. Mọi thứ đều sạch bong từ khâu tế bào đến khâu đóng gói. Đây chính là giấc mơ về một loại thực phẩm an toàn tuyệt đối mà các bà nội trợ luôn mong mỏi. Chưa dừng lại ở đó, cái hay của thịt nuôi cấy là chúng ta có thể thiết kế lại giá trị dinh dưỡng của nó. Ai cũng biết thịt đỏ ngon nhưng lại chứa nhiều cholesterol bão hòa, ăn nhiều sẽ bị tim mạch, huyết áp cao. Nhưng với thịt nhân tạo, các nhà khoa học có thể thay thế những axit béo xấu đó bằng những loại dầu thực vật hoặc omega 3 tốt cho tim mạch. Bạn muốn ăn một miếng thịt bò giàu sắt nhưng ít béo, hay bạn muốn ăn một miếng thịt gà lại có giá trị dinh dưỡng như một miếng thịt cá hồi? Có ngay, quá đơn giản. Vì chúng ta đang tiến tới một thời đại mà thực phẩm không chỉ để no mà để chữa bệnh và bảo vệ cơ thể một cách chủ động. Ăn một miếng thịt mà lại thấy khỏe ra, nghe thì có vẻ vô lý, nhưng đó chính là cái đích mà công nghệ này đang hướng tới. Nói đi thì cũng phải nói lại, dù nghe có vẻ màu hồng như vậy, nhưng con đường để thịt nhân tạo chiếm lĩnh bàn ăn của mỗi gia đình vẫn còn đầy chông gai. Rào cản lớn nhất, tất nhiên rồi, vẫn là tiền đâu. Dù giá đã giảm rất nhiều so với thời kỳ 8 tỷ một miếng, nhưng để cạnh tranh trực tiếp với thịt lợn, thịt bò ngoài chợ, ở trong siêu thị thì vẫn là một bài toán khó. Chúng ta cần những nhà máy khổng lồ, cần tối ưu hóa quy trình nuôi cấy để làm sao mỗi cân thịt chỉ có giá vài chục nghìn đồng. Đây là cuộc đua về quy mô công nghệ mà các cường quốc đang cạnh tranh cực kỳ khốc liệt. Thách thức thứ hai cũng không kém phần quan trọng, đó là tâm lý. Con người chúng ta vốn dĩ rất bảo thủ, nhất là trong chuyện ăn uống. Có người sẽ bảo, thịt gì mà làm từ phòng thí nghiệm, nghe thì giống đồ giả, làm sao mà ngon bằng thịt thật. Đây chính là rào cản về mặt cảm xúc về văn hóa. Để thay đổi thói quen ăn uống của hàng tỷ người không phải là chuyện một sớm một chiều. Các nhà sản xuất sẽ phải làm sao để miếng thịt nhân tạo không chỉ ngon mà còn phải thật đến từng thớ cơ, mùi vị phải thơm sực khi áp chảo, tiếng xèo xèo phải kích thích vị giác thì mới mong người dùng chấp nhận. Nhưng hãy nhìn lại lịch sử, cái gì lúc mới ban đầu cũng bị kỳ thị cả thôi. Ngày xưa người ta cũng sợ xe ô tô vì nó chạy quá nhanh, sợ điện vì nó nguy hiểm. Nhưng cuối cùng cái gì tốt, hiệu quả hơn và nhân văn hơn, cái đó sẽ thắng. Còn bạn có sẵn sàng ăn thịt nhân tạo hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.